Trăm năm tích đức tu hành, chưa về yên tử, chưa thành quả tu. Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay mình đang có mặt tại Yên Tử, một trong những điểm đến tâm linh nổi tiếng nhất miền Bắc. Chùa Yên Tử gắn liền với vua Trần Nhân Tông, vị vua từ bỏ ngai vàng để tu hành, sáng lập nên thiền phái Trúc Lâm nổi tiếng thế giới. Quần thể di tích và danh thắng Yên Tử cùng với Vĩnh Nghiêm Côn Sơn Kiếp Bạc đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào ngày 12 tháng 7 năm 2025 tại kỳ họp thứ 47, ghi nhận giá trị lịch sử, tâm linh, văn hóa độc đáo gắn liền với thiền phái Trúc Lâm và bản sắc dân tộc Việt Nam. Chùa Đồng tọa lạc trên đỉnh núi Yên Tử ở độ cao 1068m so với mực nước biển, là một công trình kiến trúc tâm linh độc đáo và mang đậm giá trị lịch sử văn hóa Phật giáo Việt Nam. Đây không chỉ là điểm đến hành hương linh thiêng mà còn là biểu tượng của tinh thần dân tộc, sự trường tồn của thiền phái Trúc Lâm do Phật Hoàng Trần Nhân Tông sáng lập. Và bây giờ mời mọi người cùng mình bắt đầu hành trình khám phá Yên Tử. Em bao nhiêu ạ? Không mất tí. Em vào phòng vé đi lên kia không mà chẳng xe điện. Quá là đẹp luôn mọi người. Đây chính là cái cổng để đi vào mua vé cáp treo nha mọi người. Cổng Khai Tâm, cổng lớn theo kiểu tam quan, có 3 lối ra vào. Phía trước cổng có 2 con voi nằm phủ phục, được làm bằng đá nguyên khối theo hình mẫu tượng voi được trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia. Mỗi tượng voi nặng 35 tấn, là tượng voi bằng đá lớn nhất mà khả năng nghệ nhân thời nay có thể làm được. Chi tiết giá vé áp dụng từ đầu 2026. Vé cáp treo khứ hồi 2 tuyến và toàn tuyến. Người lớn từ 1m2 trở lên 430.000 đồng, bao gồm vé cáp, xe điện, vé tham quan. Trẻ em cao từ 1m2 đến 1m6 410.000 đồng. Trẻ em dưới 1m2 miễn phí. Người cao tuổi trên 70 tuổi cũng miễn phí nha mọi người. Còn vé cáp treo một tuyến từ chùa Giải Oan đến chùa Hoa Yên, người lớn 360.000 đồng. Trẻ em cao từ 1m2 đến 1m6 340.000 đồng. Đây là những cái mức giá vé để đi tham quan khu danh thắng Yên Tử để mọi người cùng tham khảo. Xin chào các bạn nha. Trung tâm Văn hóa Trúc Lâm Yên Tử là một không gian văn hóa, tâm linh nằm ngay dưới chân núi Yên Tử, được xây dựng để kết nối quá khứ và hiện tại, tái hiện hồn Việt, nét trần và tinh thần Trúc Lâm trong từng bước chân của du khách. Đây không chỉ là điểm dừng chân của hành trình khám phá lịch sử Phật giáo, mà còn là nơi bạn cảm nhận được sự thanh tịnh, hòa quyện giữa thiên nhiên và kiến trúc mang phong cách Trúc Lâm xưa, mộc mạc mà sâu lắng. Đến đây, bạn vừa bước vào không gian văn hóa, vừa được chiêm nghiệm những giá trị tinh thần lâu đời của đất thiêng Yên Tử. Ở đây thì có rất là nhiều những cái con ngựa, chắc là để du khách check in chụp ảnh ấy. Hôm nay khá là nắng.
Bây giờ mình sẽ bắt đầu di chuyển ngược lại để đi ra cái tuyến cáp treo. Trước khi bắt đầu lên cáp treo và lên đỉnh núi thì mình có ghé qua một cái cửa hàng thuê trang phục cho chị dâu và vợ mình. Ở trong cửa hàng có nhiều những cái trang phục, cổ phục và các cái váy rất là đẹp cho chị em mặc. Áo dài. Chủ quán giới thiệu ấy đi nhỉ, các cái Mẫu áo dài. các mẫu áo đi. Đây là những mẫu áo dài này. Áo dài mới này, váy đẹp quá. Áo dài mới này. Nhiều này. Đây là hàng nam này, mẫu áo dài nam này. Cái trang phục ở đây là chị cho thuê thì giá một chiếc là bao nhiêu chị? Dao động từ 100.000 đến 250.000. 250.000. Rất nhiều mẫu. Cổ phục này. Bên đây là cổ phục này, sát phục này, áo dài này. Quốc xếp đầy đủ. Vừa bán vừa cho thuê. Cửa hàng này thì vừa bán vừa cho thuê chắc mừng. Pháp phục Yên Tử. Đây là cái bảng hiệu của cái cửa hàng này và có cả số điện thoại luôn. Đây có thể là mọi người có thể là liên hệ trước để chúng ta tham khảo giá để thuê. Ngoài cho thuê quần áo thì mình còn cho thuê cái gì nữa không chị? Ở bên ngoài rồi cho thuê quần áo thì mình chỉ còn cho thuê các phụ kiện. Phụ kiện luôn. Ngoài vòng thuốc. Vâng. Từ quần áo vào đây đây. Em chưa biết chọn được. Đây, vợ mình và chị dâu mình mặc vào khá là đẹp. Váy mát đẹp. Chủ quán uy tín cực kỳ luôn. Đâu quần áo em đâu các bạn kia. Dọc cái đường lên trên đỉnh Yên Tử thì có một cái con suối rất là đẹp nha mọi người. 올라가는 거였죠, 몸무게가. 빠질 때는 안 빠지는데 올라가는 거 순간이더라고. 이렇게 올라가니까 사람이 가지고 계속 누워있거든요. 안 되겠다 싶어가지고 Tiếng suối chảy róc rách nghe rất là êm tai. Ở dưới suối còn có rất là nhiều cá này mọi người. Đấy, cá bơi này. Con cá suối. 어디 있겠나? 네, 내가 우리가 있단 말이야. Hôm nay mình gặp rất nhiều các cái du khách người Hàn Quốc này. Rất đông luôn. Đẹp quá trời đẹp luôn mọi người. Đây để mình zoom cận đỉnh núi. Tiếp tục là cái điểm di chuyển bằng xe điện đầu tiên để đi lên cái khu vực có cáp treo. Vâng. Ở khu vực này thì bán khá là nhiều các cái hạt rẻ, đồ ăn vặt nha mọi người.
Cái này nó cua. Tiếp tục di chuyển nha mọi người. Đấy, bắt đầu vào các cái cánh, cái con đường này thì đi qua cái cánh rừng, không khí rất là trong lành luôn, vừa trong lành vừa mát mẻ. Bắt đầu vào cái khu vực lối lên cáp treo nha mọi người. Đâu đâu cũng toàn là cảnh đẹp rồi, đâu đâu cũng có thể check in chụp ảnh được mọi người, rất đẹp. Ở đây thì mình đi đâu thì có biển chỉ báo như này nhé, để cho mình đỡ bị lạc này. Bởi vì cái khu vực này nó rất là rộng lớn luôn. Tiếp tục di chuyển lên khu vực cáp treo. Ở đây rồi mọi người. Đây, cáp treo đây. À, thì cũng là mày chê tao nó chỉ hỏi hỏi một bé à? Đây là mọi người. Mày bố. Anh hai đi chứ hả? Và mình bắt đầu vào cáp treo rồi. Đây, cái hệ thống cáp treo ở đây thì hoạt động liên tục luôn. Cái này đo cũng là đã. Nhưng mà mình chụp nhăn chói. Xem nó lên nha, bắt đầu phiu. Bắt đầu cái đà. Đây đi. Mày. Ở đây quan sát lên đỉnh núi thì rất là ấn tượng nha mọi người. Ở bên dưới này thì là những cái cánh rừng rất là đẹp. Sau khi đến cái nhà ga đầu tiên của cáp treo thì chúng ta phải đi bộ, tiếp tục đi bộ nha mọi người. Đi bộ để lên cái nhà ga thứ hai để chúng ta di chuyển lên cái khu vực cao hơn. Lối lên trên thì cũng khá là dốc. Này các bạn này chắc là đi bộ lên. Em ơi, các em là đi bộ lên à? Đúng
Đúng ạ. À. Khá là mệt đấy mọi người, mình đi cáp treo thì cũng đã thấy mệt rồi. Và các bạn này, các bạn đi bộ từ dưới lên mà bây giờ từ trên đi xuống. Trung Quốc. Trung Quốc là Trung Quốc. Ni hào, ni hào. Một vị khách Trung Quốc, Trung Quốc lợ. Cái điểm dừng chân đầu tiên của mình là cái khu vực Huệ Quang Kim Tháp nha mọi người. Ở đây thì có một cái bia đá ghi rất là chi tiết về những cái khu Huệ Quang Kim Tháp này. Ở trên cái bia đá này có ghi là thờ Điều Ngự Giác Hoàng Trần Nhân Tông. Ngài làm vua ở tuổi 20, tập hợp sức mạnh đại đoàn kết toàn dân 2 lần 1285 và 1288, đánh thắng giặc Nguyên Mông, đội quân hùng mạnh nhất thời ấy. Ngay sau cuộc chiến, Ngài thực hiện thành công các cuộc hòa giải, xây dựng đất nước thịnh vượng. Từ bỏ ngôi vua ở tuổi 35, Ngài về hành cung Vũ Lâm rồi lên Yên Tử, hành dung hợp tác tông phái Phật giáo Đại Việt, gắn kết đạo Pháp với dân tộc, sáng lập thiền phái Trúc Lâm có ảnh hưởng lớn trong lịch sử tư tưởng Việt Nam. Ngài viên tịch ở Am Ngọa Vân, thi hài được hỏa táng. Vua Trần Anh Tông rước một phần xá lợi thờ ở tháp này, đặt tên tháp là Huệ Quang, ánh sáng trí tuệ. Tòa tháp hiện nay đế thời Trần, thân được phục dựng thời Lê, trùng tu 1995. Vườn tháp Huệ Quang nằm ở độ cao 500 m so với mực nước biển, là nơi lưu giữ ngọc cốt của các nhà sư đã từng tu hành tại Yên Tử. Toàn bộ vườn tháp hiện nay còn lưu giữ 97 ngôi tháp mộ. Mỗi một tháp mộ đều có kích thước và độ cao thấp khác nhau. Điều đó thể hiện vị trí chức sắc của các nhà sư tu hành tại nơi đây. Tháp tổ nằm ở vị trí trung tâm của vườn tháp, là nơi lưu giữ xá lợi của Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Tháp do vua Trần Anh Tông cùng triều đình và đệ nhị tổ Pháp Loa cùng các tăng sĩ thiền phái Trúc Lâm xây dựng vào năm Kỷ Dậu, niên hiệu Long Hưng thứ 17, đời vua Trần Anh Tông 1309, sau khi Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn 1308. Khu vườn tháp tổ là nơi tụ vương linh khí của long mạch Yên Tử. Phía sau tháp tổ là hai mắt rồng tụ thủy, lưu giữ khí thiêng sông núi. Ở giữa hai hàng tháp mộ là đường lát gạch hoa cúc thời Trần, tượng trưng con đường giác đạo, với ý nghĩa tôn kính anh linh Phật Hoàng Trần Nhân Tông, thượng đường giảng kinh truyền giáo ở chùa Vân Yên như lúc sinh thời. Bây giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển lên khu vực cao hơn. Đây là tiếp tục một cái con đường lát đá dựng đứng mọi người. Mình sẽ tiếp tục chinh phục những cái con đường dốc như thế này. Cái lên thì được chạm khắc những con rồng đá rất là đẹp. Hai bên hai con. Dốc khá là cao. Ở đây nhìn xuống Huệ Quang Kim Tháp cũng rất là đẹp. Ở hai bên của cái lối lên thì cũng rất nhiều những cái tháp nhỏ. Ở đây những cái ngôi mộ của các vị tu hành.
Những cái lan can này thì được chạm khắc hình cây trúc. Nằm ở độ cao 534 m so với mực nước biển. Chùa Hoa Yên giữ vị trí là chùa trung tâm của cả hệ thống chùa tháp khu di tích Yên Tử. Chùa xưa có tên là Vân Yên, vua Lê Thánh Tông 1442-1497 đổi tên chùa thành Hoa Yên, dân gian thường gọi là chùa Cả, chùa Chính, chùa Yên Tử. Chùa từng có gác chuông, lầu trống, nhà tăng, pháp đường, viện phù đồ, là nơi tu hành thành đạo, truyền thừa của các tổ dòng thiền Yên Tử. Thời Lý có thiền sư Hiện Quang khai sơn chùa Vân Yên trước năm 1220. Thời Trần có quốc sư Đạo Viên, Đại Đăng, thiền sư Tiêu Diêu, Huệ Tuệ, điều ngự Giác Hoàng Trần Nhân Tông cùng Pháp Loa, Huyền Quang kế thừa và phát triển dòng thiền Yên Tử, lập nên thiền phái Trúc Lâm Yên Tử với tinh thần nhập thế và hộ quốc an dân. Thời Lê có thiền sư Chân Chú, Chân Nguyên, người có công chấn hưng thiền phái Trúc Lâm Yên Tử. Kia mọi người, cái chỗ vị trí cáp treo thì cũng khá là xa cái chỗ mình đang đứng nhé. Bên này là cái con đường để những người hành hương đi bộ nha mọi người. Anh từ trên xuống, anh đi bộ xuống. Bọn em từ trên xuống. À, anh lên từ sáng à? Bọn em đi từ 9 giờ. Quá tuyệt vời. Chào nhá. Những thanh niên sức khỏe dồi dào, họ lựa chọn cái cách là đi bộ lên các bạn ạ. Đây mọi người có thể thấy là cái cung đường đi bộ đây, đi lên bên này khá là dốc, khá là dựng đứng nhá. Nhưng mà để leo được thì sức khỏe của chúng ta phải tốt. Mình mới bắt đầu đi lên vài con dốc thôi đã thấy mệt lắm rồi. Mình đến đây là vào buổi chiều. Nếu mà mình đến được buổi sáng thì mình cũng sẽ lựa chọn là đi bộ lên để mình trải nghiệm. Nhưng mà buổi chiều rồi thì mình bắt buộc phải đi bằng cáp treo để còn kịp thời gian lên đây để quay. Nếu mà đi bộ thì chúng ta phải mất 5 đến 6 tiếng mới lên được trên đỉnh núi. Bắt đầu di chuyển đến cái đoạn đi bộ và cái khu vực cánh rừng này khá là mát nha các bạn. Đi bộ ở cái đoạn này thì khá là mát mẻ nha mọi người. Ở đây thì nắng không chiếu đến. Bây giờ nắng thì nó đang lặn về hướng Tây rồi. Có thể là lát nữa mình quay xuống thì sẽ phải mặc áo ấm ấy. Thời tiết miền Bắc dạo này thì cũng khá là lạnh. Hiện tại thì mình đã đến cái khu vực chùa Một Mái rồi. Ở đây có một bia đá thì có ghi vài cái thông tin về cái ngôi chùa này. Các bia thời Lê Nguyễn ghi là am ly trần, thoát cõi trần, động Thanh Long, chùa Bồ Đà, dân gian gọi chùa Bán Thiên,
bán mái, tương truyền đây là nơi điều ngự Giác Hoàng Trần Nhân Tông đọc sách soạn kinh. Chùa có 12 tượng Phật, 5 bia và đồ thờ bằng đá trắng, bát hương 1853, khắc chữ Phật Pháp Tăng Tam Bảo Kim Cương và câu thần chú Mật Tông Mani Bát Mê Hồng. 3 bia ghi sự viên tịch của các thiền sư tu ở chùa này vào thời Lê như Nguyên Hội, Tuệ Nhật, Tuệ Giác, Tuệ Đán, Giác Diệu, Huệ Xuân, Đạo Lương và 2 bia thời Nguyễn ghi công đức năm 1936. Vợ chồng ông Vũ Bá Lương, người Nam Định, công đức tu tạo. Chùa được trùng tu năm 2014. Đây nha mọi người, đây chính là cái chùa một mái. Nó khá là được xây dựng ở cao nhé. Đây, nó rất là cao luôn. Bây giờ mình sẽ di chuyển lên để khám phá bên trên cái ngôi chùa này. Bên này là cái khu vực di chuyển lên chùa Đồng và lối đi cáp treo. Và mình sẽ đi lên trên chùa một mái này để review trước. Chùa một mái thì được xây ở đây các bạn ơi, cái chùa một mái này thì được xây dựng khá là treo leo nhé. Ở bên dưới thì được kè đá lên. Và cái lưng chùa thì áp vào một cái khối đá lớn ở cái núi Yên Tử này. Ở bên trong chùa một mái thì rất là trang nghiêm nhé mọi người. Ở đây thì có rất nhiều những cái tượng Phật. Bây giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển lên bên trên. Tiếp tục đến với cái nhà ga thứ hai rồi mọi người. Đôi chân của mình bây giờ nó cũng khá là run rồi. Đi bộ rất là nhiều. Hôm nay thì mình lựa chọn một đôi giày nó không được êm ái cho lắm. Hôm nay mình đi giày da, để mà mình đi giày thể thao thì nó sẽ
đỡ bị mỏi chân hơn. Mọi người chú ý nhé, khi mà đi chùa Yên Tử thì nên lựa chọn cho mình những cái đôi giày êm ái để mà đi. Ở đây phóng tầm mắt xuống thì nhìn rất là đã luôn. Đây, cảnh rất đẹp. Đây. Vâng. Vâng. Và cái đoạn cáp treo thứ hai này thì cũng khá là êm ái này. Khi mà mình đi cáp treo thì sẽ bỏ qua hai cái khu vực chùa ở bên dưới nha mọi người. Cái chùa này thì mình cũng không biết là nó là cái tên là chùa gì, nhưng mà nhìn ở trên này xuống thì cũng khá là đẹp. Nếu mà chúng ta đi bộ thì sẽ đi đến được những cái điểm chùa này, nhưng mà mọi người cũng thấy đấy, cái đường lên thì nó rất là dốc. Cái này thì cần chúng ta phải có sức khỏe tốt thì mới leo được. Rất đẹp. Ở bên kia thì cũng có một chùa ở góc kia, mà cái kính này nó quá mờ, không nhìn thấy được. À, cũng nhìn thấy các bạn. Đây. Ở đây thì có hai tuyến cáp treo nhé. Có một tuyến thì là cái cáp treo đỏ ở bên kia. Cáp treo kia là hình tròn này, còn cái này là hình kiểu lục giác này. Ở đây thì có một cái bảo tháp mọi người, cái gọi là cái nhà ga cáp treo thì có một cái tháp ở đây. Người ta xây dựng luôn cả một cái tháp ở chỗ cái nhà ga cáp treo luôn, nhìn rất là đẹp.
khá là mệt nha mọi người. Mặc dù là đi cáp treo nhưng mà chúng ta cũng phải đi bộ rất là nhiều. Bây giờ mình đã khô hết cổ rồi. Cái con đường này thì đi qua cái cánh rừng trúc này, rất đẹp. Điện thoại kia anh tin rồi ạ? Còn gần hết pin. Bắt đầu lên đến đây thì tim mình bắt đầu đập khá là nhanh nha mọi người. Mệt rồi. Càng lên cao thì tim càng đập nhanh. Đứng ở đây. Tiếp tục lên cao, mình đã đến khu vực Đại Tượng Phật. Ở trên này thì có các cái dịch vụ nước giải khát. Mọi người đến đây mà mệt thì ghé vào đây uống nước. Đây là một bức tượng An Kỳ Sinh. Ở đây bức Đại Tượng Phật này rất là uy nghi luôn. Bức Đại Tượng Phật này thì được thiết kế theo kiểu đang ngồi thiền. Bảo tượng điều ngự Giác Hoàng Trần Nhân Tông được đúc từ 138 tấn đồng, cao 12,6 m, thân tượng cao 9,9 m, bệ tượng cao 2,7 m. Đây là công trình văn hóa tâm linh độc đáo đã được Tổ chức Kỷ lục châu Á công nhận là tượng đồng đúc liền khối lớn nhất châu Á, ở độ cao hơn 900 m so với mực nước biển. Đứng ở vị trí tượng nhìn xuống khu vực bên dưới thì rất là hùng vĩ luôn. Đây mọi người có thể thấy
Thời tiết hôm nay thì rất đẹp luôn, không thể chê vào đâu được. Nắng đẹp, bầu trời thì trong xanh. Tay này cháu nào. Được rồi. Gậy của mẹ đi. Và đi vào quay cho Cái lăng hầu à? Phải. Quay rồi. bé trai này mệt quá rồi. Ngồi thiền một lúc các bạn ạ. Thanh niên này căng cơ rồi các bạn ạ. Nó ngồi chật rút xong rồi nó tự nhiên nó lên đùi. Lúc đấy phải đi cố anh. Căng cơ này. Sắp đến đỉnh rồi mọi người. Hiện tại thì mình đang ở độ cao khoảng tầm 900 đến 950 m so với mực nước biển. Rất cao. Ở đây thì có thể nhìn toàn cảnh được khu vực bên dưới. Ở chỗ này thì có một cái hốc đá có thể nhìn xuyên sang khu Bắc Ninh được. Ở bên khu vực Bắc Ninh này thì cũng khá là đẹp nha mọi người.
Nhưng mà ở bên Bắc Ninh này thì ít chùa hơn. Mình quan sát thấy là ở dưới kia họ đang xây. Đây mọi người, ở bên khu vực Bắc Ninh thì đang xây một cái chùa mới cũng rất là lớn. Cuối cùng thì mình cũng đã đến được đỉnh núi Yên Tử rồi mọi người. Ở bên cái khu vực Bắc Ninh thì rất là cao luôn. Tụi nó chụp chưa? Tụi nó không chưa? Nó khỏe chưa lại đi. Đây, chùa Đồng rất đẹp mọi người ạ. Đây là ngôi chùa linh thiêng nhất ở đỉnh núi Yên Tử, ở cái khu toàn bộ khu thắng cảnh Yên Tử này. Ngôi chùa này thì được đúc bằng đồng hoàn toàn nha mọi người. Từ cột cho đến mái đều được đúc toàn bộ là bằng đồng hết. Ở đây nhìn xuống toàn cảnh thì quá trời là hùng vĩ luôn. Thiên hạ đệ nhất hùng quan. Ngôi chùa này thì được đúc toàn bộ là bằng đồng, từ cột cho đến mái. Ở đây thì chúng ta có thể phóng tầm mắt ra nhìn khu vực bên Bắc Ninh thì cũng rất là đẹp. Cực kỳ hùng vĩ luôn.
Đây. Đây nha mọi người, toàn bộ là bằng đồng hết. Kể cả ngói lợp cũng là bằng đồng. Sờ vào rất là lạnh luôn. Đây. Chùa Đồng tọa lạc đỉnh Yên Sơn, lô xô sóng núi gió mây vờn, tiên cảnh bồng lai nơi trần thế, rồng vàng ẩn hiện điện Linh Sơn. Xưa, chùa có tên là Thiên Trúc Tự, tọa lạc trên đỉnh non thiêng Yên Tử, độ cao 1068 m so với mực nước biển. Chùa đã được trùng tu tôn tạo nhiều lần. Năm 2016, do công đức của quý Phật tử thập phương, chùa được đúc bằng đồng nguyên chất, có chiều dài 4,6 m, chiều rộng 3,6 m, chiều cao 3,35 m và nặng trên 70 tấn. Chùa như một đài sen thờ Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và Tam Tổ Trúc Lâm Yên Tử.